Hứa Khải trả lời phỏng vấn, tôi có tình cảm với Đàm Tùng Vận ngay lần gặp đầu tiên, ánh mắt của cô ấy đã hút hồn tôi và làm con tim tôi thổn thức. Trong làng giải trí Hoa ngữ, những câu chuyện tình cảm giữa các cặp đôi màn ảnh luôn là đề tài khiến công chúng tò mò, đặc biệt là khi chúng được hé lộ từ chính miệng người trong cuộc. Và lần này, tâm điểm chú ý lại đổ dồn về phía Hứa Khải, chàng diễn viên từng khiến hàng triệu trái tim rung động với vẻ ngoài điềm đạm, ánh mắt sâu hút và giọng nói trầm ấm. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, khi được hỏi về bạn diễn Đàm Tùng Vận, anh đã thẳng thắn chia sẻ một câu nói khiến cả studio sững lại vài giây. Tôi có tình cảm với Đàm Tùng Vận ngay lần gặp đầu tiên. Ánh mắt của cô ấy thật sự đã hút hồn tôi và khiến trái tim tôi thổn thức. Câu trả lời ấy, ngắn gọn, chân thành nhưng lại chứa đựng cảm xúc mãnh liệt đến mức khiến người nghe cảm thấy như đang chứng kiến một lời tỏ tình thực sự. Ngay lập tức, mạng xã hội Weibo, Douyin và hàng loạt diễn đàn của fan Trung Việt Thái Hàn đồng loạt bùng nổ. Từ khóa Hứa Khải thổ lộ với Đàm Tùng Vận leo thẳng lên vị trí số 1 bảng tìm kiếm nóng, vượt qua cả các chủ đề thời sự đang thịnh hành. Trong phần phỏng vấn, Hứa Khải kể lại rất cụ thể về lần đầu tiên gặp Đàm Tùng Vận. Đó là buổi thử phục trang cho bộ phim Em đẹp hơn ánh sao, một tác phẩm tình cảm lãng mạn đang được mong chờ nhất thời điểm ấy. Anh nhớ lại, lúc đó tôi vừa bước vào phòng thử đồ, cô ấy đang ngồi trước gương, tóc buộc gọn, gương mặt không trang điểm cầu kỳ, nhưng nụ cười của cô ấy thật sự khiến tôi quên mất cả lời chào. Tôi đã nhìn thấy nhiều người đẹp, nhưng ánh mắt của Tùng Vận có gì đó rất đặc biệt. Nó không phải kiểu ánh nhìn quyến rũ, mà là ánh nhìn khiến tim mình lặng đi một nhịp. Người phỏng vấn hỏi lại, anh có nghĩ đó chỉ là cảm giác thoáng qua không? Hứa Khải mỉm cười, trả lời bằng giọng điềm tĩnh nhưng ẩn chứa sự thành thật đến rung động. Không, vì đến tận bây giờ, mỗi lần nhìn vào mắt cô ấy, tôi vẫn thấy trái tim mình nhói lên một chút. Câu nói ấy khiến cả ekip quay chương trình phải bật cười, không phải cười giễu, mà là nụ cười ngọt ngào xen lẫn sự xúc động. Ai cũng biết, Hứa Khải vốn là người kiệm lời, ít khi thổ lộ cảm xúc thật. Anh thường được biết đến như một nam diễn viên có tác phong chuyên nghiệp, giữ khoảng cách với bạn diễn và không thích bị cuốn vào các tin đồn tình ái. Nhưng lần này, anh đã không ngần ngại nói ra. Từ sau khi cùng hợp tác trong Em đẹp hơn ánh sao, khán giả bắt đầu nhận ra giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tồn tại một loại phản ứng hóa học đặc biệt, không chỉ trong các cảnh quay tình cảm mà ngay cả khi hậu trường, họ vẫn thường trao nhau những ánh nhìn và nụ cười thân mật. Có lần, trong đoạn clip hậu trường được fan ghi lại, khi đạo diễn hô cắt, Đàm Tùng Vận vô tình bị vấp chân, suýt ngã, Hứa Khải lập tức lao tới đỡ cô, tay anh vẫn nắm chặt vai cô khá lâu dù cảnh quay đã kết thúc. Cả hai nhìn nhau cười, rồi cúi đầu tránh ánh mắt của mọi người. Đoạn clip ngắn đó lan truyền với tốc độ chóng mặt, thu về hàng triệu lượt xem chỉ trong vài giờ, kèm theo vô số bình luận như họ không cần diễn, vì ánh mắt họ đã nói thay mọi lời. Nếu đây không phải là thật, thì diễn xuất của hai người này quá đỉnh. Một số fan thậm chí còn khẳng định rằng họ nhìn thấy cảm xúc thật trong từng ánh nhìn mà Hứa Khải dành cho Đàm Tùng Vận, thứ cảm xúc mà không thể giả vờ hay diễn được. Trong cuộc trò chuyện riêng với phóng viên, Hứa Khải cũng chia sẻ thêm rằng Đàm Tùng Vận là người có năng lượng đặc biệt, dịu dàng nhưng mạnh mẽ, thông minh mà khiêm tốn. Anh nói, tôi từng hợp tác với nhiều diễn viên nữ, nhưng ở Tùng Vận, tôi thấy được sự khác biệt. Cô ấy luôn tươi cười, luôn mang lại cảm giác ấm áp. Cứ mỗi khi cô ấy bước vào phim trường, bầu không khí liền thay đổi. Anh kể lại rằng trong những cảnh quay đêm, khi mọi người đều mệt mỏi, được ghi lại trong hàng trăm góc máy của fan, lan truyền chóng mặt trên mạng xã hội. Một bình luận nổi bật viết, đây không phải là họp báo phim, đây là buổi tỏ tình công khai thì đúng hơn. Có lẽ chính vì sự đồng điệu trong cảm xúc mà hai người đã tạo nên một cặp đôi màn ảnh khó quên. Trong những cảnh hôn, ánh mắt và từng cử chỉ của họ đều tràn đầy tự nhiên, không gượng gạo, không tính toán. Đạo diễn tiết lộ, tôi gần như không phải chỉnh sửa quá nhiều trong các cảnh quay của họ. Họ hiểu nhau đến mức chỉ cần một ánh mắt là có thể phối hợp hoàn hảo. Một lần khác, khi được hỏi rằng có bao giờ cảm xúc của nhân vật ảnh hưởng đến đời thực không, Hứa Khải im lặng vài giây, rồi khẽ nói, có lẽ, đôi khi đường ranh giữa nhân vật và chính mình trở nên mờ đi. Câu nói ấy khiến người phỏng vấn thoáng sững sờ, bởi lẽ, đằng sau sự điềm tĩnh của anh là một sự thật không thể phủ nhận. Trong sâu thẳm, Hứa Khải thực sự đã dành cho Đàm Tùng Vận một thứ cảm tình thật sự, dù anh chưa bao giờ công khai thừa nhận hoàn toàn. Câu nói, tôi có tình cảm với Đàm Tùng Vận ngay lần gặp đầu tiên, đã khiến truyền thông không chỉ trong nước mà còn ở khắp châu Á dậy sóng. Hàng loạt bài viết, bình luận, video phân tích và những hashtag liên quan đến cặp đôi phủ kín Weibo, TikTok, Twitter, Instagram. Từ Trung Quốc, Việt Nam, đến Hàn Quốc, Thái Lan, các fanpage đều đồng loạt đăng tải hình ảnh, clip hậu trường và những khoảnh khắc tình bể bình giữa hai người. Có người đùa rằng Hứa Khải vừa làm một việc mà hàng triệu fan mong chờ, thừa nhận cảm nắng Đàm Tùng Vận thay cho tất cả chúng ta. Trên Douyin,
Đoạn video phỏng vấn được cắt lại thu hút hơn 200 triệu lượt xem chỉ trong vòng 48 giờ. Dưới phần bình luận, hàng loạt khán giả để lại những câu nói vừa trêu chọc vừa ngọt ngào. Nếu đây là phim, tôi xin đạo diễn cho 100 tập nữa. Còn gì hạnh phúc hơn khi người mình thích cũng thích lại mình, dù chỉ là qua một ánh mắt đầu tiên. Không chỉ khán giả, ngay cả các đồng nghiệp trong giới cũng lên tiếng. Diễn viên Thành Nghị, người từng hợp tác với các nơi tình cảm thường chỉ là chiêu trò. Việc Hứa Khải dám nói thật lòng khiến anh trở nên khác biệt. Có thể đó không phải là tình yêu, nhưng chắc chắn là một rung động đẹp. Đàm Tùng Vận đáp lại dịu dàng, nhưng khiến lòng người xao xuyến. Sau vài ngày im lặng, Đàm Tùng Vận cuối cùng cũng lên tiếng trong một buổi livestream. Khi MC hỏi chị có biết rằng Hứa Khải nói anh ấy có tình cảm với chị ngay lần gặp đầu tiên không? Cô khẽ cười, đôi mắt cong cong, giọng nhẹ như gió. Tôi biết chứ, anh ấy nói thật dễ thương, nhưng có lẽ đó là cảm xúc giữa hai người đồng nghiệp hiểu nhau, trân trọng nhau thôi. Thế nhưng, điều khiến người hâm mộ chú ý chính là nụ cười thoáng ửng đỏ của cô, cùng ánh nhìn lấp lánh khi nhắc đến anh. Một số fan tinh ý còn phát hiện rằng trong chiếc vòng tay Đàm Tùng Vận đeo ngày hôm ấy có hình ngôi sao nhỏ, trùng với biểu tượng mà Hứa Khải từng chọn làm vật may mắn khi quay phim. Bình luận của cư dân mạng lập tức bùng nổ. Đàm Tùng Vận nói không, nhưng ánh mắt nói có. Đôi khi sự im lặng chính là cách thừa nhận nhẹ nhàng nhất. Các thành viên trong đoàn làm phim Em Đẹp Hơn Ánh Sao sau đó cũng hé lộ nhiều câu chuyện hậu trường khiến khán giả rụng tim. Một nhân viên quay phim kể có hôm quay cảnh đêm, Hứa Khải bị cảm lạnh, Đàm Tùng Vận liền tự tay nấu trà gừng, mang chăn đến đắp cho anh ấy. Cô ấy nhẹ nhàng đến mức ai nhìn cũng thấy ấm lòng. Một người khác nói thêm khi quay cảnh ôm, đạo diễn hô, cắt, rồi mà Hứa Khải vẫn chưa buông tay. Đàm Tùng Vận chỉ cười, không đẩy ra. Mọi người trong đoàn đều trêu, thôi để hai người quay thêm vài phút nữa cũng được. Những mẩu chuyện nhỏ ấy lan truyền như gió, khiến khán giả càng tin rằng mối quan hệ giữa họ không chỉ dừng lại ở mức bạn diễn. Không chỉ trong nước, các tờ báo tại Hàn Quốc, Nhật Bản và Việt Nam cũng đồng loạt đăng bài. Một bài viết trên tờ K-pop Hero, phiên bản tiếng Anh của Hero Korea, bình luận cách Hứa Khải thổ lộ khiến người ta nhớ đến những ngôi sao cổ điển nơi cảm xúc thật được đặt lên trên chiêu trò. Anh ấy không cố tạo scandal, chỉ đơn giản nói ra điều mình cảm nhận, và chính sự giản dị đó khiến anh tỏa sáng. Trong khi đó, tờ Tokyo Dreamer Weekly của Nhật lại ví Đàm Tùng Vận như người con gái khiến đàn ông muốn bảo vệ suốt đời, và đánh giá rằng phản ứng của cô sau lời thổ lộ của Hứa Khải là một bài học về sự tinh tế trong giao tiếp. Chuyên đăng ảnh ghép, clip slow motion và những đoạn hội thoại cắt từ phỏng vấn của hai người. Một fan nữ viết khi anh ấy nói, ánh mắt của cô ấy làm team entertainment bình luận có lẽ họ hiểu, đôi khi giữ lại một chút mơ hồ lại chính là điều khiến câu chuyện trở nên đẹp mãi. Nếu họ công khai, sức hấp dẫn sẽ giảm đi, nhưng nếu họ im lặng, người ta sẽ mãi nhớ về ánh mắt ấy. Đến nay, dù thời gian đã trôi qua, câu nói của Hứa Khải vẫn được trích dẫn trong vô số bài viết, clip và bình luận. Tôi có tình cảm với Đàm Tùng Vận ngay lần gặp đầu tiên. Ánh mắt của cô ấy đã hút hồn tôi và làm con tim tôi thổn thức. Người ta không biết sau ánh đèn rực rỡ ấy, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có thật sự bước tiếp cùng nhau hay không. Nhưng chỉ riêng việc một người đàn ông dám nói ra cảm xúc của mình, còn người con gái ấy mỉm cười đón nhận đã đủ để tạo nên một chuyện tình đẹp trong lòng khán giả. Và có lẽ, trong lòng mỗi người xem, hình ảnh hai diễn viên ấy sẽ mãi như một biểu tượng của tình cảm thuần khiết nơi mọi rung động đều bắt đầu chỉ bằng một ánh mắt đầu tiên. Trong thế giới đầy ồn ào, vẫn có những cảm xúc thật không cần được phô bày, chỉ cần một ánh nhìn là đủ để khắc sâu trong tim người khác.